trước mắt các bác và anh em, anh như đang test một cặp loa bãi Mỹ đến từ thương hiệu Commonity và có tên là CSX35, một loa thợ ăn 40 Pepsi, rất phù hợp cho tất cả bác nghe nhạc và hát ok. Ngày xưa quên, một dòng loa cực kỳ là cơ bắp thôi nhá và đẹp mắt. Ngày nay xa nhau hoa vừa khép cánh hàng đầu, người ngỡ gặp nhau như duyên kiếp đưa ta vào, chiều rơi về đâu. Ngày xưa quên nhau em vừa biết rằng ước mơ, bờ vai ngây thơ ôm làm tóc rối ở thờ, tình mới vừa đôi môi e ấp câu mong chờ người đã như mơ. Tiếng hát tiếng cười còn đâu đó trong đêm nay, gió rét có về lòng người có lắm chua cay, ta như con thuyền ngược xuôi đi đón đây tìm em nào thấy, lối cũ có còn chiều loan nắng hay mưa rơi, bên cũ có còn người lặng đứng ngắm ra khơi hay ra đi. Rồi bác nhá, em sẽ tắt nhạc và giới thiệu bác một chút về cái loa này. Thì loa này thì loa Mỹ bãi nhá, đến từ thương hiệu Commonity, một dòng loa thiết kế rất nhỏ gọn cho tất cả các bác kê kích trong gia đình. Nó là hình vuông, em nhìn này. Đầu tiên cái ấn tượng đó là một cái e căng của nó là hình vuông, bên ngoài là cái lẹp màu trắng, tạo ra loa có vẻ đó nó rất là quyền lực quá nhá. Căng hình bát cáo, số bát 40, gân nội tẩm dầu, màng sóng, tép xì. Và cho tất cả những bác nghe nhạc và hát, cái dòng này thì cái tép nó thì rất hay. Nó tái tạo được cái giải âm 20kHz, đó, mà nhá. Thì cái dòng này là được sản xuất tại Mỹ và do Mỹ, Commonity nhá. Model đó là CSX35, đấy. Made in USA, công suất đạt được là từ 150 cho đến 375. Rất phù hợp cho tất cả những bác đánh không gian từ 25 đến 35 mét vuông với cặp loa này. Thì cặp loa này dễ dàng ghép với cục đẩy công suất này, âm ly này và hát cho game nhá. Tiếng rất là sắc sảo, nghe hay lắm. Thì đôi loa này em đang chào bán với giá là 10 triệu bao ship cho các bác. Đấy. Bác nào nhu cầu chỉ hỏi cho em 1 triệu nhá. Bao đẹp, bao zin cho các bác tất cả luôn. Cam kết hàng xịn của Mỹ nhá. Mọi thông tin mua sắm các bác liên hệ với em số điện thoại 0936 583 140. Em về là một đôi duy nhất bác nhá, đẹp, giá hợp lý cho các bác để chơi, loa Mỹ chất lượng cao, nghe cực kỳ chất bác nhá.